Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày lễ Quốc Khánh, công ty sắp xếp cho tôi phòng qua đêm. Đêm khuya lại phát hiện trên giường có thêm một tờ giấy. Đừng mở cửa khi nghe thấy gì. Coi chừng những người chết sống giả dạng người bình thường. Tôi gia nhập một công ty với mức lương 70.000 một tháng. Ngày đầu tiên đi làm đã làm việc đến 9 giờ tối. Tôi và 5 người khác. Khi nhân viên mới sẵn sàng nghỉ việc, ông chủ gọi chúng tôi lại. Tối nay 6 người phải ở lại công ty. Tôi đã chuẩn bị phòng rồi. Tất cả đều là phòng đơn. Nhưng hãy chú ý, đừng mở cửa vào ban đêm. Nếu không hậu quả sẽ tự chịu. Nghe vậy Uyển Ngôn lập tức biểu thị từ chối. Không được, tôi về nhà còn có việc. Ông không thể hạn chế quyền tự do của nhân viên. Nếu cô có năng lực, cô có thể đi ra ngoài ngay bây giờ. Uyển Ngôn mở cửa đi về. Nhưng bất kể cô ấy kéo tay nắm cửa như thế nào, cánh cửa đó không nhúc nhích. Ngược lại là tay của cô ấy lập tức xuất ra rất nhiều vết máu. Bạn đã ký hợp đồng nhập cảnh rồi. Tối nay phải ở lại đây. Không thể rời đi cho đến 6 giờ ngày mai. Người xáo phạm cần phải dùng mạng sống của mình để bồi thường. Chúng tôi nghe xong đều sắc mặt thay đổi. Uyển Ngôn cũng đành phải thỏa hiệp. Giây tiếp theo mọi người đều nhận được tin nhắn. Tiểu Ngưu, số phòng của bạn là 1307. Chúc bạn có một giấc mơ đẹp. Sau đó tôi đến 1307. Sau đó khóa cửa lại. Trong phòng có một cái giường, thậm chí còn có phòng tắm riêng. Tôi sẽ đi ngủ sau khi rửa mặt. Nhưng lúc này tôi nghe thấy tiếng kêu cót két. Giống như có cái gì đó đang gõ cửa. Tôi không buồn ngủ, trong nháy mắt nhìn ra từ mắt mèo, nhưng không thấy ai cả. Và tôi hét lên, ai đang làm điều đó. Giây tiếp theo âm thanh đột nhiên dừng lại. Tôi sẽ không dám nhúc nhích ở cửa. Không có âm thanh mới thở phào nhẹ nhõm. Ngay khi tôi vén chăn lên và chuẩn bị trở về giường, tìm thấy một ghi chú xuất hiện trên giường. Mặt tôi hoảng sợ, vội vàng cầm ghi chú lên xem ngón tay. Trên đầu viết, đừng mở cửa khi nghe thấy gì. Coi chừng những người chết sống giả dạng người bình thường. Tôi nhìn qua mặt sau, phát hiện còn có chữ viết tay trước. Xin đừng mở cửa cho ai cho đến khi trời sáng. Nếu bạn nghe thấy âm thanh như thế, đừng lo, đó chỉ là trò đùa của trẻ con. Cẩn thận với người khác trong gương. Thứ ba, đêm nay không có trăng. Nếu thấy trăng, mời ăn quả đỏ trên tủ đầu giường. Người thứ tư và thứ 6 có một kẻ giết người. Hãy chú ý bảo vệ bản thân. Thứ 5, đã có người chết rồi, nhưng bản thân người đó vẫn chưa biết. Tôi đọc ghi chú rồi, có chút không hiểu nổi. Thế là gọi điện thoại cho đồng nghiệp Như Yên. Cậu ngủ chưa? Chưa đâu. Tớ hơi sợ một mình. Tôi muốn cho cậu ấy xem tờ giấy, nhưng suy nghĩ một chút nghĩ vẫn là hỏi trước. Như Yên, cậu có thấy ghi chú trong phòng không? Ghi chú gì? Tớ không thấy. Câu trả lời của Như Yên làm tôi hơi ngạc nhiên. Vì vậy, tôi quyết định không nói với anh ấy về ghi chú. Nhân tiện, tớ sẽ kéo cậu vào đám đông 6 để nói chuyện nhé. Là Uyển Ngôn vừa tạo ra. Sau khi cúp điện thoại, cậu ấy kéo tôi vào. Một số đồng nghiệp mới khác cũng ở bên trong. Lời nói bây giờ đã bắt đầu nói ra rồi. Đây là công ty gì vậy? Thật là xấu xa. Nếu không phải vì lương cao thì tôi không muốn đến đây. Nhưng giây tiếp theo, Lưu Đại Tráng lại ngắt lời hắn. Anh mau đừng nói chuyện nữa. Trong 6 người chúng tôi có tội phạm giết người. Anh đang nói cái quái gì vậy? Không có chứng cứ thì đừng nói lung tung. Tất nhiên là có bằng chứng. Có một ghi chú trên gương phòng tắm của tôi. Trên đó đã viết câu này. Nếu không tin, tôi sẽ chụp ảnh gửi đến nhóm. Khi tôi nhìn thấy bức ảnh, tim dường như ngừng đập. Lưu Đại Tráng cũng nhận được ghi chú. Nhưng trên ghi chú chỉ có một câu nói đó. Nếu đó là sự thật, kẻ đó phải là một trong 3 người đàn ông các anh. Tôi và Như Yên, anh Ngưu đều là phụ nữ yếu đuối. Lý Vũ Đình lại không vui. Chẳng lẽ các người nữ nhân sinh ra thiếu một cái tay sao? Bất cứ ai cũng có thể là kẻ giết người. Vương Ninh tức giận, tất cả đều đừng cãi nhau nữa. Tại sao người lao động phải làm khó người lao động? Như Yên, đây là gửi tin nhắn trò chuyện riêng cho tôi. Tiểu anh Ngưu kia trên tờ giấy viết có thể là thật không? Đừng quan tâm thật hay giả nữa. Chúng ta chỉ cần không mở cửa thì sẽ không sao đâu. Nhưng giọng tôi vừa tắt, ngoài cửa có tiếng gõ cửa. Tôi cảm thấy ngoài cửa truyền đến tiếng Như Yên, Tiểu anh Ngưu, tớ sợ quá, cậu có thể ở với tớ không? Tôi nhìn ra từ mắt mèo, chỉ thấy Như Yên cúi đầu, mặt sợ hãi. Về phòng đi, đừng ra ngoài một mình, làm ơn đi, mở cửa đi. Một nữ tử yếu đuối như tớ sao có thể đối phó với tội phạm? Tôi nghe tiếng cậu ấy than. Đột nhiên hơi mủi lòng. Ngay khi tôi chuẩn bị mở cửa, điện thoại đột nhiên bật lên tin nhắn mới. Hóa ra là Như Yên gửi đến. Tiểu Ngưu, dù sao cậu cũng không ngủ được, sao cậu không nói chuyện với tớ đi? Tôi kinh hoàng đọc tin tức, lại nhìn mắt mèo.
Nếu gửi tin nhắn là Như Yên, vậy người ngoài cửa này là ai? Như Yên, cậu về đi. Khóa cửa của tớ hình như bị hỏng rồi, không mở được. Bên ngoài nghe lời mà cười. Có phải vậy không? Vậy thì tôi sẽ không làm phiền bạn nữa. Tôi nín thở không dám động đậy. Tôi nghe thấy tiếng động ngoài cửa, từ từ đến gần mắt mèo và nhìn ra ngoài, nhưng bị một mảnh máu đỏ chặn tầm nhìn. Mắt mèo hình như bị cái gì đó chặn lại. Tôi sợ hãi chạy vào nhà vệ sinh lau mặt, muốn bình tĩnh lại, rồi chuẩn bị về ngủ. Nhưng ngay khi tôi quay lại, tôi cảm thấy có ai đó đang nhìn mình trong gương. Tôi quay đầu lại, nhưng không tìm thấy gì bất thường. Nhưng lúc này, trên gương đột nhiên xuất hiện một cái tay. Tôi sợ đến mức hét lên ngay lập tức, chạy về phòng ngủ. Lúc này điện thoại lại đổ chuông. Anh Ngưu, cậu ổn chứ? Tại sao vừa rồi cậu lại hét lên? Tớ ổn, một con chuột chui ra khỏi nhà. Đúng rồi, tối nay cậu có ở trong phòng không? Tớ đâu dám ra ngoài chứ. Tôi nghe xong càng hoảng sợ. Xem ra Như Yên ngoài cửa trước là giả. Tôi đi đến cửa sổ để thở, vô tình nhìn thấy trăng tròn trên bầu trời. Gần đến mùa đông rồi, sao lại có trăng tròn? Khi mặt tôi đầy nghi ngờ, đột nhiên nghĩ đến bức tranh trên tờ giấy. Đêm nay không có trăng. Nếu thấy trăng, mời ăn quả đỏ trên tủ đầu giường. Tôi đã rất ngạc nhiên, nhanh chóng lấy trái cây đỏ và ăn nó. Trái cây mặn và mùi dì xét. Sau đó tôi cầm điện thoại lên, mở cuộc trò chuyện nhóm. Uyển Ngôn, cậu vừa đi ra ngoài à? Không, tại sao đột nhiên hỏi cái này? Tôi vừa nghe thấy tiếng cậu. Nhìn qua mắt mèo, thấy một người trông giống hệt cậu. Ý cậu là sao? Tôi vẫn ở trong phòng. Ý bạn là tôi sẽ làm hại bạn. Tôi nói thật đấy. Nói dối bạn cũng không có lợi gì. Anh ta không nói dối bạn. Vừa rồi tôi cũng nhìn thấy Như Yên. Đúng vậy, tôi cũng nhìn thấy anh Ngưu. Tôi thấy là Lý Vũ. Tôi cảm thấy không ổn khi nghe điều này. Vương Ninh nhìn thấy Uyển Ngôn, Lý Vũ nhìn thấy tôi, Lưu Đại Tráng nhìn thấy Lý Vũ, và tôi thấy Như Yên. Nhưng Uyển Ngôn lại không bị gõ cửa. Như Yên thì càng kỳ lạ. Vừa rồi cậu ấy gọi cho tôi, nhưng không nói cho tôi biết chuyện nhìn thấy Lưu Đại Trang. Thay vào đó, tôi đã nói về điều này trong cuộc trò chuyện. Rõ ràng là ai đó đã nói dối. Có phải là Như Yên không? Tôi không thể chắc chắn. Nhưng tôi đã bắt đầu nghi ngờ cậu ấy rồi. Uyển Ngôn lúc này đột nhiên hét lên trong nhóm. Ai là tội phạm giết người? Trực tiếp thừa nhận không được sao? Nếu muốn tiền, chúng tôi có thể cho bạn. Đừng ngây thơ nữa. Cô đã thấy ai tự đưa mình vào lưới chưa? Nói thật là cô không bị gõ cửa. Vậy thì sự nghi ngờ hiện tại của cô là lớn nhất. Đừng nói nhảm ở đó nữa. Tôi không dám giết cả. Huống chi là người. Vương Ninh nhắn tin riêng cho tôi. Tôi nghĩ có người trong nhóm đang nói dối. Anh ấy cũng đoán như tôi. Nhưng tôi không thể tin tưởng bất cứ ai ngay bây giờ. Thế là tôi giả vờ như không hiểu, hỏi anh ta làm sao anh biết. Tôi đoán là không ai gõ cửa. Đây là lỗ hổng, nghĩa là có người báo cáo dối trá. Và nếu không có tai nạn, chắc là 6 người rồi. Một người chết rồi. Tôi nghe xong trong lòng ngạc nhiên. Sao anh lại nói thế? Có người mở cửa, rồi bị giết. Điện thoại của nạn nhân nằm trong tay hung thủ. Kẻ giết người bắt chước giọng nói của người chết để nói chuyện trong nhóm. Giọng nói sao có thể bắt chước giống như vậy? Kẻ sát nhân có thể biến thành người khác gõ cửa. Âm thanh bắt chước không dễ dàng. Suy đoán về bí mật của vong linh khiến tôi cảnh giác. Vậy tại sao anh lại nói với tôi? Ngươi không sợ tôi là kẻ giết người sao? Tôi hỏi bạn có nhận được một ghi chú không? Hơn nữa mặt trước mặt sau đều có chữ. Tôi tiếp tục giả ngu trả lời. Ghi chú gì? Sau đó anh ta gửi 2 bức ảnh. Đó là ghi chú giống hệt tôi. Lời nói trên cũng giống nhau. Vậy tại sao bạn nghĩ tôi cũng nhận được ghi chú? Bởi vì trước đó tôi nghe thấy bạn hét một tiếng. Bạn sợ hãi khi nhìn thấy dấu tay máu phải không? Và tôi nhìn thấy vết máu trên gương. Từ đó suy ra rằng trải nghiệm của chúng tôi là giống nhau. Vì vậy, tôi đoán bạn cũng đã nhận được ghi chú. Chờ đã, sao anh nghe được? Bởi vì tôi sống cạnh bạn 1306. Giờ bạn phải tin tôi chứ. Tôi thầm phàn nàn rằng hiệu của cách âm của căn phòng kém. Nhưng sau đó lại phản ứng. Như Yên hình như cũng nghe thấy tôi hét. Tôi biết chút ít về hóa học. Dấu tay màu đó là do hóa chất chảy lên. Khi nhiệt độ lên đến 20 độ, nó sẽ xuất hiện. Ngay khi chúng tôi vào phòng, máy điều hòa tự động bật. Cho nên dấu tay màu mới từ từ xuất hiện. Nói cách khác, đây là do ai đó cố ý sắp xếp. Nhưng hình như không phải phòng nào cũng có. Nếu không họ đã nói trong nhóm rồi. Vậy chúng ta làm gì bây giờ? Chỉ có thể đợi đến 6 giờ sáng sao? Vì trong số 6 người chúng ta có tội phạm giết người. Cô nghĩ hắn sẽ để lại người sống sao? Thay vì ngồi chờ chết, tốt hơn là tìm cách tìm ra kẻ giết người và chế ngự hắn. Có khả năng sống sót. Nhưng bây giờ chúng ta thậm chí không thể ra khỏi cửa. Làm sao để chế ngự? Luật lệ là chết. Con người mới là sống. Nếu cô tin tôi, cô đến chỗ tôi. Sợ ra ngoài, tôi tìm cô cũng được. Nếu không tin tôi thì chờ xem.
Kẻ giết người sẽ im lặng. Tôi thấy anh ấy bảo tôi ra ngoài, sự kháng cự trong tiềm thức. Tôi không dám đánh cược. Lúc này Uyển Ngôn lại nói chuyện trong nhóm. Tôi có một ý hay. Sao chúng ta không ở chung một phòng, giám sát lẫn nhau, như vậy không phải hung thủ không thể tấn công sao? Và nếu ai không đến, sự nghi ngờ của ai là tội lớn. Đừng có ý tưởng. Ông chủ bảo chúng tôi đừng mở cửa nữa. Cô không cần mạng nhưng chúng tôi còn cần. Không đến thì thôi. Đúng rồi, Như Yên, sao chúng ta không đi cùng nhau? Chị đi tìm em thì sao? Chị Uyển Ngôn, em nghĩ hay là thôi đi. Nếu như hung thủ ở ngoài cửa thì sao? Như Yên, em nghĩ nhiều quá. Chị sẽ đi tìm em ngay bây giờ. Mở cửa đi. Giây tiếp theo, tôi nghe thấy tiếng mở cửa Như Yên. Sau đó là một tiếng gõ cửa dồn dập. Tôi nhìn vào mắt mèo. Bất đắc dĩ không nhìn thấy bên cạnh. Không lâu nữa, tôi nghe thấy tiếng người. Xem ra Như Yên đã mở cửa. Ánh sáng. Cô nói Uyển Ngôn có thể là hung thủ ngụy trang không? Tôi cũng không biết. Xem trước rồi nói sau. Lúc này tôi đột nhiên nghe thấy tiếng từ căn phòng Như Yên. Tôi vội vàng gọi cho cô ấy. Như Yên, âm thanh bên kia của bạn là gì vậy? Là Uyển Ngôn vô tình trượt chân ngã trong nhà vệ sinh. Bây giờ ổn rồi. Nói xong liền trực tiếp cúp điện thoại. Tôi mơ hồ cảm thấy có gì đó không ổn. Nhưng lúc này tôi nhìn thấy trên gối có thêm một tờ giấy. Trên đó chỉ có một câu: hậu quả của việc dừng lại có thể là toàn bộ bị tiêu diệt. Thế nghĩa là sao? Chẳng lẽ là để tôi chủ động tấn công sao? Vương Ninh lúc này cũng gửi một bức ảnh. Anh ấy cũng nhận được ghi chú. Nội dung giống hệt như của tôi. Có muốn hợp tác không? Nhưng tôi lấy gì để tin anh? Nếu cô sợ đi ra ngoài, tôi có thể đi tìm cô. Như vậy là được rồi. Được rồi, vậy anh đến đây đi. Ngoài cửa có tiếng gõ cửa. Tôi thấy là Vương Ninh. Mở cửa cho hắn vào. Nói xem có manh mối gì không. Tôi đã hỏi Lưu Đại Trang và Lý Vũ Văn. Cả hai đều không nhìn thấy dấu tay máu. Nhưng Lưu Đại Trang nói có một ghi chú trên gương của anh ấy. Tôi biết. Trước đây anh ấy còn gửi ảnh trong nhóm. Nói cách khác, anh ta không còn nghi ngờ nữa phải không? Cô sai rồi, tôi lại nghĩ anh ta là nghi phạm chính. Chẳng lẽ tên tội phạm giết người sẽ nhắc nhở chúng ta rằng hắn sẽ giết người sao? Đó không phải là tăng độ khó cho bản thân sao? Hắn làm như vậy là để xóa bỏ sự nghi ngờ của mình. Lý Đại Trang từng làm việc cho một công ty trí tuệ nhân tạo. Anh ấy sẽ đổi mặt bằng máy chiếu thông minh. Điều này thực sự có thể giải thích được. Nhân tiện, còn một điều nữa rất đáng ngờ. Lúc này tôi nghe thấy tiếng động Như Yên. Cô ấy nói là Uyển Ngôn vô tình trượt chân ngã. Vương Ninh nghe xong sợ hãi thất sắc. Ghi chú chỉ nói có một kẻ giết người, nhưng không có nghĩa là không có đồng phạm. Uyển Ngôn xem ra đã xui xẻo rồi. Mục tiêu tiếp theo của bọn họ chính là Vương Ninh. Lời nói vừa ngớt, tôi nghe thấy tiếng gõ cửa bên cạnh. Họ đang gõ cửa nhà tôi. Có vẻ mục tiêu là tôi, sau đó là anh. Vậy chúng ta nhanh chóng báo cảnh sát đi. Vô dụng, tôi đã thử rồi. Phải có màn hình tín hiệu cao cấp ở đây. Thứ nhất, 6 người chúng ta có thể liên lạc với nhau, nhưng không thể gọi điện thoại bên ngoài. Vương Ninh lời nói vừa ngớt. Ngoài cửa có tiếng gõ cửa. Tôi nhìn qua mắt mèo, nhưng lại phát hiện Uyển Ngôn đang đứng bên ngoài. Ngư, tớ là Uyển Ngôn. Mở cửa đi, Vương Ninh lịch sự nói. Sao vẫn còn sống? Anh ấy không nhất thiết phải nói thật. Mở cửa cho cô ta vào. Sau đó chúng ta cùng nhau chế ngự hắn. Tôi nghe và mở cửa. Phát hiện thật sự là một người. Sau khi cô ấy vào, Vương Ninh lập tức nhào ngã. Trong khi đó, và một con dao rơi khỏi người cô ấy. Các người làm gì vậy? Thả tôi ra. Người ngoài cửa nghe thấy tiếng động, điên cuồng đập cửa. Chờ tôi mở cửa. Cho các bạn xem cái hay. Giọng nói này chính là của Lưu Đại Trang. Xem ra Vương Ninh đoán đúng rồi. Nhưng tôi vẫn không hiểu tại sao đồng phạm lại là Uyển Ngôn. Uyển Ngôn đã bị tôi đánh ngất rồi. Bây giờ chỉ có một mình Lưu Đại Trang. Chúng ta phải chủ động tấn công vào nhà vệ sinh lấy một cây lau nhà. Mở cửa đi. Lưu Đại Trang can đảm vào đây, tôi liền trực tiếp đánh hắn. Tôi nghe xong lập tức mở cửa. Nhưng đợi khoảng 10 phút, bên ngoài vẫn không có động tĩnh gì. Chúng tôi đi ra ngoài xem. Lưu Đại Tráng lại là người bị giết. Chỉ thấy hắn sắc mặt sợ hãi nằm trên mặt đất, giống như nhìn thấy một cái gì đó khủng khiếp. Trên mặt còn có một dấu tay. Tôi nhìn điện thoại. Thời gian vừa đến 6 giờ. Vương Ninh đã đến lúc rồi. Ra khỏi công ty đi. Vương Ninh nghe thấy, giúp Uyển Ngôn bước vào thang máy. Sau khi ra khỏi công ty, chúng tôi lập tức đến đồn cảnh sát và kể toàn bộ câu chuyện. Các người nói công ty ở tầng 13 tòa nhà Ngưu Ngưu. Tòa nhà chỉ có 12 tầng. Chúng ta nghe xong đều không khỏi sợ hãi một lúc. Uyển Ngôn cũng nói ra chuyện vào lúc này. Lưu Đại Trang là chồng tôi. Chúng tôi đã nghe nói về chuyện ma trong tòa nhà, cho nên muốn tạo ra một vụ án ma giết người. Sau đó bạn có thể tự livestream khám phá. Như vậy có thể thu được lưu lượng truy cập, kiếm thật nhiều tiền. Kết quả không thu được gì. Anh Ngưu, Vương Ninh, hai người có thể đi. Họ đã giết chồng tôi.
cũng nên bị pháp luật xử phạt. Họ không giết chồng cô. Hiển thị kết quả sự kiện, Lưu Đại Tráng bị dọa chết. Sau khi đi khỏi đồn, tôi cảm ơn Vương Ninh. Nhưng Vương Ninh lại nói, không cần cảm ơn. Tôi chỉ trả ơn thôi. Trả ơn cái gì? Chúng ta đã gặp nhau bao giờ chưa? Anh ta không trả lời tôi, mà là trực tiếp quay người bỏ đi. Mặt tôi đầy nghi ngờ. Vì vậy lấy điện thoại ra tìm kiếm tên của Vương Ninh. Trên đây cho thấy Vương Ninh sinh năm 2005. Chết trong tai nạn xe hơi. Thời gian chết là hôm nay năm ngoái. Tim tôi ngừng đập. Nhưng giây tiếp theo, tôi lại nhận được tin nhắn của Vương Ninh khi tôi 5 tuổi. Chị đã gửi cho em thức ăn và quần áo để em bình an qua mùa đông. Có lẽ chị không nhớ, nhưng cuối cùng em đã trả ơn. Tạm biệt ân nhân. Nhìn thấy tin tức tôi chợt nhận ra. Lúc 8 tuổi, tôi thấy một đứa trẻ tội nghiệp trên đường. Thế là lấy trộm quần áo và thức ăn ở nhà cho nó. Hóa ra đứa trẻ đó chính là Vương Ninh. Xem ra người tốt thật sự có hảo báo.